này diễn ra tiếp theo sau hàng loạt những cái cuộc bạo động gì ở tại Afghanistan mà tổng thống Ghani đã yêu cầu là phải giảm bớt tất cả các cuộc bạo động khi mà một cuộc đối thoại hòa bình với Taliban và ra lệnh cho các lực lượng binh sĩ không mở cuộc tấn công. Trong khi đó, phía Taliban ngược lại cho rằng là đã có 10 binh sĩ đã bị thiệt mạng và bị thương trong cuộc tấn công mới nhất này và bác bỏ các báo cáo cho rằng là có thương vong và thiệt hại. Trong khi đó thì phía Bộ Quốc phòng của Afghanistan cho biết là đã có thêm một chiếc xe chở
đơn phương sẽ có những biện pháp mạnh hơn đối với Iran và sẽ trừng phạt với những quốc gia nào bán vũ khí đối với Iran. Đó là một trong những cái dự tính của Hoa Kỳ và được xem là thời sự hàng đầu trong channel Trần Nhật Phong ngày hôm nay. Đó là việc Trung Quốc đã lên tiếng thú nhận họ đã xóa bỏ và phá hủy tất cả các cái mẫu thử nghiệm của con siêu vi khuẩn Vũ Hán trong một phòng nghiên cứu sinh học. Đây là một trong những cái phát hiện mới nhất và Trung Quốc đã thú nhận. Trung Quốc ngày hôm nay thứ Sáu đã xác nhận và thú nhận rằng chính họ
giữ ông, truy tố ông về tội đã có cái hành động lừa gạt vào hôm thứ Tư. Các công tố viên cho biết là ông Wang đã nhận được tiền tài trợ từ cái Viện Nghiên cứu Sức khỏe trên toàn quốc của Hoa Kỳ. Tuy nhiên, ông ta lại không có khai báo là ông ta đã có làm việc trong một cái trường học ở tại Trung Quốc. Cái trường học này có tên là College of Life Science and Technology ở tại cái trường đại học gọi là Wuhan University ở tại Trung Quốc, và điều này đã vi phạm vào cái quy tắc khi mà được nhận tiền tài trợ Viện Liên bang. Và họ cho biết ông này vốn là một người sinh trưởng tại Trung Quốc nhưng là công dân Hoa Kỳ, và ông ta có nghiên cứu về tất cả các cái dịch bệnh ở tại Wuhan từ năm 1997, và bác sĩ Wang này đã giấu giếm tất cả những quan hệ của ông ta với Trung Quốc khi mà ông ta nhận làm việc cho một cái trường nghiên cứu ở Trung Quốc. Đồng thời ông ta lại nhận cái sự tài trợ của chính quyền liên bang trong các nghiên cứu của ông ta. Và các nhà điều tra cho biết Trung Quốc và trong thời gian gần đây đã gia tăng rất nhiều những cái hoạt động gián điệp của họ và tìm cách lôi kéo những người gốc Trung Quốc làm việc trong các cái ngành nghiên cứu sinh học và y khoa để mà lấy trộm tất cả những cái thông tin và những cái bí mật về y khoa của Hoa Kỳ chuyển qua Trung Quốc. Đây là một trong những cái phát hiện mới nhất mà FBI đã đưa ra, và ông này đã bị bắt giữ ngay tại nhà của ông ở Ohio và sẽ bị truy tố rất nhiều tội danh, trong đó bao gồm luôn các tội danh là lừa gạt cái ngân sách của chính quyền liên bang và đã che giấu những mối quan hệ mật thiết của ông ta với nhà cầm quyền Đảng Cộng sản Trung Quốc. Đó là một trong những cái tin mới nhất liên quan tới tình trạng hoạt động gián điệp của Trung Quốc tại Hoa Kỳ. Và liên quan tới tình hình của Đài Loan, Đài Loan đã chính thức bác bỏ lời đề nghị của Trung Quốc, một cái điều kiện mà để họ được gia nhập vào tổ chức y tế thế giới. Bộ trưởng Y tế của Đài Loan đã chính thức bác bỏ lời đề nghị của Trung Quốc ngày hôm nay thứ Sáu, khi Trung Quốc nói rằng là họ sẵn sàng để cho Đài Loan gia nhập vào tổ chức y tế thế giới với điều kiện Đài Loan phải thừa nhận họ là một phần của Trung Quốc. Hiện nay thì Đài Loan không có một cái vai trò chính thức là thành viên của tổ chức y tế thế giới và đang được sự vận động của nhiều quốc gia ủng hộ cho Đài Loan gia nhập vào tổ chức này. Tuy nhiên, Trung Quốc đã ngăn chặn rất nhiều, và tổ chức y tế thế giới đã mượn danh nghĩa là một cái nước Trung Quốc của chính sách của Trung Quốc để ngăn chặn Đài Loan gia nhập vào tổ chức y tế thế giới. Áp lực mạnh mẽ của nhiều quốc gia, trong đó có cả Liên hiệp Âu Châu, có cả khối một nhà nước của Hoa Kỳ và Úc như Anh đã chính thức lên tiếng và thúc đẩy cho này. Trung Quốc đã lên tiếng nói rằng họ sẽ sẵn sàng để cho Đài Loan gia nhập vào tổ chức y tế thế giới với điều kiện Đài Loan thừa nhận nhất Đài Loan là. Alo. Dạ chào chị, em là Hoàng, sửa máy tính này chị. Sao cơ? Chị có thể cho em cái mật khẩu của cái máy của em trai không? Để em nhận. Chị tưởng lấy của nó hay là lấy. Không đâu có cho đâu chị, đâu có cho mật khẩu đâu. Dạ. Hai 1 Nếu mà không đúng thì nó nói là 12222. Nó nói vậy đó. Nếu mà không được thì phải 222, đúng rồi, hình như đúng rồi. Chờ chồng. Em nhận được quà rồi, em đang sửa. Em cần kiểm tra cho nó kỹ trước khi em gọi điện chị qua lấy ha. Dạ rồi. Rồi chị.